quay trở lại với S Channel và bọn mình là UT. Bọn mình là UT. Hôm nay mình đang có mặt tại chương trình Đại học Y Hà Nội. Chương trình này là môi trường mà mình có thể tập vào mà mình đập. Được. Tôn Thức Tùng này có rất nhiều ngõ các bạn có thể khám phá. Rồi, nói chung hôm nay lại là một số thuộc series food tour các trường đại học. Thì bọn mình đang có mặt ở một trong những ngôi trường danh giá nhất ở Hà Nội và trên toàn quốc. Đúng rồi, Gồm cái những điểm người bác vào sĩ đây tương lai. 29-30 điểm đúng không? Trời ngày hôm nay thì cũng khá là nóng, thế nên là không biết là Dương sẽ cho mình đi ăn cái món gì mà nó nước Được. đá. Cái gì cũng được. Rồi anh em cứ tin tôi nhá. Và hôm nay bọn mình sẽ khám phá xem là sinh viên ở Đại học Y thì mọi người ăn gì mà giỏi thế. Đúng Đấy. rồi, ăn cái gì mà giỏi thế thì chúng ta phải Thực sự là không đều nữa đấy. Rồi, chúng mình đang có mặt ở quán đầu tiên. Nhưng mà Trung ơi, Cắt cái máy. update gì đấy? Bản thân tôi là em là người rất kỹ tính đấy. Ở kia sao có con mèo này? ai nuôi con mèo đây này. Em chưa bao giờ thấy bún cá mà có mèo. Mèo ăn cá là đúng rồi. Bọn mình đang có mặt ở trong ngõ A8 Khương Thượng, là một cái ngõ rất là quen thuộc với sinh viên Đại học Y, cũng như là những ai mà có nhu cầu mua đồ văn phòng phẩm này, Đúng rồi. lưu niệm này, mua sắm, tặng quà các thứ là ra đây. Hưng quay phim bảo là ở ngoài kia có cả cái hàng cái gì đồ second hand rất là đẹp. Rất là Đúng rồi. đẹp ở đấy. Tí nữa mình ra mình mua thử trong website của mình không? Và bây giờ bọn mình đã hạ cánh tại một quán tên là Bà Duyên Tiền Hải. Tiền Đó. Hải là Tiền Hải Thái Bình đấy. Bún cá Thái Bình. Nói chung là đáng ra quán đầu tiên bọn mình định đi là một cái quán nộm bò khô cơ, cũng ở trong ngõ 1 Tôn Thất Tùng, nhưng mà quán đấy 3 giờ mới mở nên là thôi chúng tôi sẽ đúng rồi, Xong rồi bọn mình còn đi một quán thứ hai đấy cơ. Lại- Thứ hai vẫn còn suộc ở trong này đấy. bún mọc nhưng mà hết mọc. Các bạn ăn trưa đừng quá 1 giờ, như chúng tôi là 1 giờ không có gì ăn. Các bạn sinh viên là giờ này vào lớp rồi anh ạ, còn mình vẫn đang đi tìm Mình quán đói. ăn. Tuy là chọn random thôi, nhưng mà nhìn hình thức có vẻ rất là hứa hẹn đấy. Xong thấy cái khẩu phần cái nào cũng to. Đấy, đầu tiên của Trung là Bún cá. bún cá. Bún cá Rồi, mới đậu. Rồi. Rất là cổ điển và tôn trọng. classic. Rồi, của em là bánh đa cá, Bún bún chả truyền thống. anh đang nghĩ một cái tên khác, nó vẫn là bún chả truyền thống. Và cái điểm highlight bọn mình rất sốc khi mà có hai cái bát bánh đa cá với bún cá là họ cho một bát măng Thế ạ? Anh Trung giòn không được ăn này. to đùng. Tại sao? Anh có bún cá đâu, anh ăn bún chả. Tại sao chúng ta không thể ăn thử bún? Rồi, có măng giòn đấy rất là to và nhìn chất lượng. Bây giờ bọn mình suộc thôi. Mời mọi người nhá. Đây, bún chả của anh Trung là 40. Bún cá của Trung Béo là 40 tiếp. Đâu, bánh đa cá đậu 40. Ồ, cả ba bát đều 444. Tổng chi phí là 120.000 cho 3 người. Nhiều vãi. Nước ok. Là như nào? Nước ok là như nào? Cái vị ngọt của thịt cá ra này, và nó không bị mì chính quá hay là mặn quá. Đấy, nói chung là vừa. Bún chả thì miếng thịt người ta lát hơi mỏng. Cái bánh đa của em thì sợi nó bị thấm cái nước dùng ấy, nên là nó lại bị hơi mặn một tí. Bún chả của anh cũng hơi mặn một chút. Có vẻ là ở đây người ta thiên về cái độ mặn, tẩm ướp khá mặn nha. Độ tươi của thịt nó vẫn có độ mềm mỏng. Bởi vì nếu như bác quét vào xong ấy mình thấy nó khá vừa. Ăn rất là ngon. Mà được cái là khá nhịn rất. Mình lại nói lại một phần lần nữa là cái khẩu phần nó rất là nhiều. Ăn một bát như này có thể no đến mức mà đi vào trường học đến tối. Mình thấy cá ở đây họ làm cũng kiểu Nhật Bản to ấy, chứ không kiểu những cái cá rán mà nó mỏng mỏng ấy. Theo miếng vuông vuông bé Đúng bé rồi. luôn. Ăn đẫm thịt ấy. Nếu mà bát bún chả ở đây các bạn nào ăn mà kêu đói thì thật sự là bụng các bạn quá to. Em nghĩ là ví dụ con gái như em bé bé như này ấy, chắc Không ăn ăn hết. 2 người mới đủ một suất này đấy. Quá nhiều bún nha, mà có 40 thì giá học sinh sinh viên rất là hợp lý. Như là cho bún như cho luôn. Trên game show nó có cái game mà hai đứa cặp còn nhỏ tí. Anh ơi, Anh nghĩ anh em là Lại cái này nó quá nhỏ để mình có thể cắn được người là nhiều. Mình sẽ muốn cái măng này nó chua hơn một tí nữa. dù là nhìn có vẻ giòn lắm rồi đấy, nên chua gắt hơn một tí nữa. Đúng rồi. Thì nó sẽ rất là hòa quyện với cái độ mặn của cái nước này. ngoài độ trương của bát của Dương ra mình thấy là topping đây cá cũng khá là mềm, giòn, gọi là đầy mồm. Nói chung là nghĩ lại 40 quá xứng đáng luôn. Rất là hợp lý. Đấy là không? Chưa gọi là chuyên nghiệp em ạ. Mình lại đâu? Đấy như này. Không, Đấy. cái này là ăn em. Đúng rồi. Thịt cá rất là tươi nhá, không bị kiểu để lâu, rán xong để lâu ấy em. Mà rán giòn vừa phải. Đậu bùi. Đậu ok, bánh đa ok, mỗi tội nước hơi mặn một xíu này. Ôi, chính ra hoàn hảo nhá. 40 mà với cái giá này là quá ok cho học sinh sinh viên ra ăn. Buổi trưa hay buổi tối đều được. Trên 3.000 sâm dứa. Mà có một cái nỗi sợ khi mà em ăn bún cá hoặc là bánh đa cá ấy là sợ ăn xương, kiểu nhàn xương ấy, nhưng mà cá ở đây rất là khéo, rất là ít xương mà không bị xương răm. Phải chấm cho món bún và bánh đa cá này lên đến 8 điểm. 8 điểm rưỡi. 8 Cộng rưỡi. em phải cộng giá hợp lý nữa. Giá hợp lý cho thêm 0,5 điểm nữa.
Thử cái bún chả anh Trung xem nào. Đây. Nếu như các bạn biết có lớp học nào về EQ thì làm ơn comment ở phía dưới giúp mình để mình đăng ký cho Dương học. Đây lớp học em này nữa. Em nói xong rồi thì nó rơi nửa bát rồi. Thực sự là không thanh lịch một chút nào cả. Thôi được rồi, trông đủ rồi đấy, trông đủ mà. Thôi, thêm một thìa nhá. Rồi. Anh nghĩ là cái bát này quá nhỏ so với Trung ấy. Anh nghĩ em ăn luôn bát này. Cái nước ở đây với em là vừa đấy chứ. Nó không bị mặn cái nước mắm ấy. Nó còn khá là ngọt cơ. Thì cái độ chịu mặn của anh Trung nó ở dưới cùng, thì mình sẽ ở giữa, xong rồi Dương sẽ ở trên cùng. Ok. Thế nên là về cơ bản thì mình nghĩ là nó hoàn toàn có thể fit được với tất cả mọi người. Những người nào mà cảm thấy hơi mặn quá thì mình có thể vắt quất. Đấy, nhưng mà với những người nào mà ăn mặn như Dương thì lại vừa. Rất vừa luôn. Không, nhưng mà cái thịt thì đúng là hơi nêm nó hơi ngấy một tí. Nhưng mà thực ra là với 40.000 với số lượng cũng khá nhiều đấy. Khá nhiều mà. Anh thấy ăn bún là ngập mồm luôn đó. Cái viên thịt băm thì nó mặn thật. Thịt như này thì không mặn, thịt nướng như này thì không mặn lắm. Với cả nước mắm thì vừa. Cái này chắc sẽ tầm khoảng 7 điểm. 7 điểm. Đấy thì anh sẽ bảo là dưới điểm bún cá một chút. Đúng. Đấy. 7 và bún cá và bún đậu, nói chung là bún cá và đậu thì là 8. Nói chung là đây thực ra là một quán nó sẽ đánh mạnh hơn về việc là các bạn no cho no. Quá no. Khẩu phần rất to, rất đẫy. Nhưng mà em thấy nên cộng thêm một điểm là cái độ đa dạng. Ngồi đây nhá mà có cả bánh cuốn, bún cá, bánh đa cá, bún chả, 4 cái loại món ăn trưa mà phổ biến nhất trong một cái hàng ở đây. Với cả một cái điểm cộng nữa là em thấy bình thường các hàng nào mà nó gánh nhiều quá thì nó sẽ không ngon. Đúng rồi. Nhưng mà hàng này thì em thấy là món nào nó cũng khá là chuẩn vị đấy chứ. Nó không bị ôm đồ, nó không bị tham ấy. Nên là với em tổng điểm ở quán này trải nghiệm cho 8 đi. 8 trên 10. Có thể là 8 rưỡi bởi vì giá hợp lý. Ra mua bông hoa và tại chủ quán. Đây. Mình sẽ đến ngay với cả những cái món gọi là tươi mát hơn nhé. Quán thứ hai. Chưa nóng quá. Mình ở đây để nói với các bạn một câu là các bạn đừng làm một nghề cho chính. Các bạn phải làm chính nghề. Đúng rồi. Như cái chị chủ ở đây này. Anh biết cái tiệm bên kia tên là gì nhỉ? Một cô gì nhỉ? Bà Duyên Tiền Hàng. Đúng rồi, Đúng bà rồi. Duyên, tức là bà Duyên với cả gì? Cô Bà Anh. Duyên với cả cô Anh là một. Là chị em sinh đôi. Đấy. Thật sự là em nghĩ là gia tài của chị là không để đâu cho hết anh ạ. Tức là vấn đề là gì? Chúng mình vừa đi từ một quán bán bún, bán bánh cuốn, đi Đồ sang ăn trưa. đúng rồi, sang quán ăn chè. Thì ai ngờ đâu cái chị chủ quán ở bên quán bán bún chị lại sang quán ăn chè, chị gọi order. Chứ không phải quà cho bọn mình cơ. Ăn gì em? Chúng mình đã gọi ở đây là 3 món. Thì mình sẽ giới thiệu với bạn từng món một. Ok. Đấy. Chúng ta có bên trái Đừng kia. cho người Hải Phòng ăn dừa dầm. Đấy, tí Trung sẽ nhận xét một cách rất là Chân chuẩn. Đấy. Tiếp theo nếu các bạn chưa biết mùi vị của một cái câu chuyện tranh Nổi tiếng. Doraemon. Một cô gái. Đấy, Ai một cô cũng gái. thèm muốn. Đúng rồi, mà Nobita là cả đời Đúng. chưa có được. Chính xác. Thì đây là mùi vị của chè Suka nhé. Không hiểu sao trong một cái menu toàn tiếng Việt. Trong một cái menu trong một cái menu toàn tiếng Việt thì tự nhiên lại ra một cái món chè Suka nên chắc chắn là bọn mình phải gọi rồi. Đây, nhìn hình thức cũng rất là bắt mắt đấy. Rồi cuối cùng mình có ở đây là một cốc sữa chua trân châu, mít và caramel. Đấy, nó khá giống topping đấy. Đấy, như kiểu sinh viên ăn là phải đầy đặn như này. Đấy. Điên ra. Nói chung là chị ấy giới thiệu với bọn mình là ở đây là sữa chua là chị rất là mạnh, chị mạnh tay lắm nên là em hãy gọi sữa chua đi. Và đây cũng là lý do mà tại sao hàng này tên là sữa chua cô Oanh. Có cả chè nhưng mà cái tên của tên của quán ấy nó ở cái bản vàng vàng ấy là sữa chua cô Anh. Ui, như cái sữa chua này là sữa chua bé tí à? Sữa chua nhỏ nhỏ ấy. Sữa chua viên ấy. Sao trông Như cái chè. món của anh trông nó phức tạp vậy? Mà bát ăn hơi như bé. kiểu là bên Nhật Bản ấy. Từng món một. Miso. Ui, nó là tràn đấy các bạn ạ, không phải đầy đâu. Tràn mà là viên, tràn đấy. viên. Anh trông giống sữa chua chân châu Hạ Long ấy. Hạ Long của anh không ăn nhiều như Không nhiều này. topping như thế này. Anh Trung thì ăn sữa chua Hạ Long, còn em thì ăn dừa dầm. Đấy, thì mỗi người một thức một thứ. Chè Suka Nhật Bản. Là Dương là Nhật Bản à? Có caramel ở giữa này là nhiều nhất này. Tiếp theo là ít dừa nạo này. Mấy cái viên này là hạt đác này. Rồi ok, hạt đác, thạch. Nói chung là các Có cả nhãn lồng topping. nữa. Thế là bây giờ anh cho mít sang đây. Dạ. Thì nó là sự kết hợp của bát này và bát này. Đúng rồi, thêm một chút dừa dầm. Tuyệt vời luôn. Hay là cách chúng tôi nghĩ ra menu của hàng. Đúng rồi. Dừa dầm thì chúng ta vẫn có những thứ rất cơ bản thôi, như là sữa. Mời. Vẫn chưa vơi một tí. Anh tôi hút hết sức rồi. Sữa dừa ở đây mình thấy nhiều sữa hơn, nó đậm vị sữa hơn. Nó không thơm quá cái vị dừa như ở dưới sữa chua trân châu Hạ Long của mình. Dừa dầm ngon. Dừa dầm này thì các bạn sẽ phải cho thêm nhiều đá tí nữa một tí thì nó sẽ đỡ bị ngọt quá hơn. Nói chung là ở đây thì mình vẫn có rất nhiều đá.
Mình nghĩ là nó sẽ phù hợp để dành cho ăn những ngày siêu nóng như ngày hôm nay. Các bạn sinh viên trường y có thực sự rảnh để ra đây ăn một bát chè? Em nghĩ là có. Nhưng mà họ trực đêm quá nhiều, họ có thời gian rảnh hơn một chút. Có thời gian ban ngày Chiều. đúng không? Bởi vì là em có một bạn học đại học y ấy, xong rồi bạn ấy phải đi trực 8 giờ sáng ngày 30 Tết. Đợt vừa rồi là 29 Tết, trực sang 8 giờ sáng ngày mùng 1 Tết là đi thực tập ở trường đại học đấy. Ghê nhỉ. Là full Tết luôn đấy. Đúng rồi, là đi xuyên qua giao thừa luôn mà. Tôi nghĩ là trường đại học y ở xung quanh là toàn trường khác ra. Đúng, chính xác. Mà. Chính xác, Ra giống đâu như mà. mình chẳng hạn đúng không? Kiểu nghe ngóng thì họ đến họ ăn thôi. Công nhận là vị trí của đại học y quá đắc địa. Gần tất cả các mặt phố mà đều là phố ẩm thực. Tôn Thất Tùng nhá, Lương Định Của nhá, Khương Thượng nhá. Nói chung là cái đoạn này rất là nhiều option đồ ăn, nhất là đồ ăn vặt. Cứ trộm vía là hai quán bọn mình ăn thì cảm giác là chất lượng ok. Còn một quán của một chủ. Thế là sữa chua Trân Châu của mình, cái sữa chua nó y hệt cái sữa chua các bạn ăn tuổi thơ ấy. Thế ạ? Sữa chua túi ấy. Là mình thấy là về cái độ ngon đấy là rất là hợp lý rồi. Đúng không? Em biết vị chua. Đấy, nó buốt tí răng, nó phải buốt có tí răng răng. đá. Đúng rồi, ngày xưa kiểu ngày xưa đấy. Em biết vị chua này ấy. Ở Trân Châu nó cũng dẻo dẻo á, ngon đấy. Sữa chua Hạ Long thì khá khác nhau về vị, nhưng mà mình nghĩ là về độ ngon thì 19/10 đấy. cũng ngon rồi. Còn cái chè Suka của em thì 80% là cái vị ngọt và ngậy béo của caramel. Còn lại các topping khác nó chỉ át thêm vào thôi. Vị Suka tôi biết ngọt đấy. vị Suka à? Confirm ăn thử vị Suka đi vậy. Hạt đác rất to, ăn đẫm sướng mồm luôn. Cả không ngon. Không ngon Bằng đấy của hả? tao. Không ngon bằng thôi chứ cũng không phải là tệ. Các anh nhớ là sẽ khoảng từ 30.000 đến 40.000 một suất. Chè Suka là 35 nha. Và sữa chua xong chúng ta có thể lật sang bên đây. Ôi dồi ôi. Chúng ta còn có rất nhiều đồ ăn Có cả vặt. pizza. Nói chung là 9 nghề là có thật. Đa phần những cái quán ở quanh khu vực sinh viên ấy thì nó sẽ cố gắng là làm nhiều thứ nhất có thể. Đấy là lý do tại sao mà ban nãy mình đi qua hàng sữa chua lại thấy người ta ngồi ăn bún. Bởi vì là cùng một chủ. Đúng rồi. Chị làm ăn vặt, ăn mặn ngon hơn là ăn ngọt. Ăn ngọt thì nó cũng ở tầm chấp nhận ok. Tùy trung món bình. nha. Phải biết chắt lọc. Phần đấy. Phải biết chọn. Nói chung ở trung bình khá, còn ăn mặn thì rất là ok rồi. Còn Đó. với chung thì hết. Thế nào cũng vậy à? Công nhận là mít nha bún. Nếu mà mình quay lại mình sẽ gọi lại cái món đấy là sữa chua Trân Châu caramel mít. Đấy. Ngon phết. Chị cũng bảo đấy là ngon nhất ở trong cái mục sữa chua của quán chị ấy. Nói chung là ở bên cái ngõ 1 này thì nó hơi xa trường một tí. Thì nó hơi gọi là các bạn cũng cần phải đi xa xa. Còn lại nếu như mà các bạn đã đến trường như chúng mình, các bạn gửi xe cho chúng mình ấy thì Dương sẽ dẫn các bạn ra ngõ 10. Ngõ 10 chúng ta sẽ có. Đây là ngõ 18 Tôn Thất Tùng. Và bọn mình đã đợi được đến 2:30 chiều để có một cô ra bán nộm bò. Các bạn không biết cuộc di chuyển, cuộc hành quân vừa rồi nó như nào đâu. Di cư luôn. Đây không phải là một tour ngon nhất. Đúng rồi. Nhưng mà chắc chắn là tour gọi Nhiều là calo nhiều nhất. sức khỏe nhất. Có sức đi bộ nhất là Đấy, thế nên là mình phải bù vào ngay cho cái ổ bụng của mình với những món thật là thanh mát cho buổi chiều. Đúng rồi, Chúng ta rất có thích đây hợp là rồi. có Nộm bò khô. bò đây là option đầu tiên là không cay. Option thứ hai của Trung Béo là có cay. Đó, và ngoài ra thì bọn mình có gọi thêm một cái đĩa bánh bột lọc. Ở đây sẽ có 10 cái bánh bột lọc. Và cuối cùng là một option. Lâu lắm rồi mình chưa ăn cái món cuộn. cam ao luôn các bạn, mình không phải là một fan của bò khô. Thế à? Yes. Ăn mì Indomie mà sốt đặc biệt hoặc thập cẩm thì em sẽ nốt vào đấy là không bò khô. Nhưng mà nộm bò khô là cái bò khô người ta làm ở đây khác bò khô mà. Đúng rồi chính xác, nó vị nó khác. Nộm bò khô thì Hà Nội có một điểm nổi tiếng là ở hàm cá mập à? Hàm cá mập ạ. Đây đấy cạnh. Cho bạn lên hàng cá mập ăn nộm bò khô. Chị Yến thì còn dắt lên À, đấy thế đấy. à? Em đừng cứ đùa, chị Yến là hơi bị sành sỏi đấy, sẽ ăn lại quán này xem. Ngoài ra thì theo em tìm hiểu sẽ có một quán nộm bò khô cũng khá là nổi tiếng nhưng mà ở ngõ 10 Tôn Thất Tùng. Thì cũng quanh quanh đây thôi nhưng mà lúc này thì nãy bọn mình đi qua là cũng chưa có mở, phải 3 giờ chiều cơ. Nên là quán của cô cũng khá là nổi. Vào ngay đầu ngõ 18 Tôn Thất Tùng là ra. Cô sẽ ngồi từ tầm 2:30 chiều đến 6:30 chiều. Kiểu ăn mát mát vào một buổi chiều mùa hè nóng nực ấy. Anh em cứ gật là ngon à? Không, được cho Dương giới thiệu đúng rồi. Tôi nói đúng rồi, mình việc ăn của mình mà. Đúng rồi. Nhưng mà cái bò khô này cũng ngon đấy chứ. Là thay Bò khô đổi này ngon hơn cái bò khô ở trong mì Indomie đấy. Mì Indomie mà có bò khô này thì tốt. Thật. Và cái nộm này cô làm cũng khá là kiểu như mới gọt đấy. Tươi, Nó rất ngon. tươi rất giòn. Đấy, và cái nước mắm cô làm cũng khá nhạt. Vừa không bị gắt. Không quá nồng vị mắm lại. Em nghĩ là cái vị cay của em nó ngon hơn. Sọc hơn. Nó đầy đủ vị ấy. Mà kiểu khi ăn mát mát vào thì nó sẽ Nhưng công nhận là một món quà chiều tại vì là ăn gắp 3 gắp hết rồi. 30 một bát này nha, một đĩa này nha. cay ngon hơn mà. Mà cái cay này kiểu cay ớt phở ấy,
Cay kiểu cay chín chương ấy, nó rất là nồng và sộc. Trong lúc Dương giới thiệu thì mình phải xử lý luôn chứ anh. Không được để mất thời gian. Bánh bột lọc. Cái tay tao toàn mắm không rồi đó. Cảm nhân nó sọc lên cái mùi tiêu với trong thịt dai. Ngon mà. Bánh như kiểu cô vừa lấy trong nồi đấy. Nóng. Độ nóng của vỏ còn nguyên. Mình thấy quả chiều ăn này vừa no vừa ngon này. Mà đỡ sợ bị béo ấy anh, kiểu mấy cái món rán rán như kiểu là bánh gối này kia, bánh rán thì nó sẽ nhiều dầu mỡ quá. Rồi chứ còn này nhiều toàn bột không em. Cũng vậy à. Đây thực ra sẽ là một cái món mà kiểu các bạn không có ca chiều. Vừa nãy là các bạn ăn ca trưa thì cần phải no đúng không? Đi học qua trưa rồi các bạn ăn ca chiều. Bánh bột lọc cô làm rất vừa. Vỏ dai, Cái mềm, nhân nó lạ ha. Nhân bên trong là thịt băm. thịt băm này, mộc nhĩ và cái vị tiêu rất là nồng. Rất nồng, rất thơm. Xong ăn với cả cái nước mắm này ấy, nó giống với cả nước mắm của nộm. Và cái đĩa này thì 10.000 một cái, bọn mình gọi đĩa 7. 10.000 một, 7.000 một cái. Chứ không phải là mình gọi 7 cái 10.000 mà. Vừa cái Dương nó gọi 10 cái xong bây giờ nó bảo 7 cái nó vẫn tin. 10 Các đơn vị cái. đã cấp bằng cho Dương yêu cầu. 10 cái mỗi cái 7.000, tổng là 70 một đĩa bánh bột lọc. Ngon. Em lại thích bánh bột lọc hơn. Ý là nó mỗi cái ngon một kiểu riêng ấy, nhưng mà bánh bột lọc nó đầy đủ. Đang giới thiệu. Đang quên mất. Trời ơi. Cái mặn cuốn nha. Đây bên trong là có bò khô này. À đã thôi được. Con chấm luôn vào đây. Mọi người nhé. Ăn cuốn là hết rồi đấy. Có khác à? Có thêm thính, bởi vì nó có thêm cái thính ấy. Nhưng là cái kết cấu của cái cuộn này nó đa dạng hơn, thơm hơn. Có thêm cả rau mùi à? Cái này mà các bạn có thể uống bia được ấy. Bạn làm thêm lon bia nữa là tuyệt vời rồi. Kiểu đồ nhậu. Sốc của nha. Ngon, nói chung là mỗi món đều ngon một kiểu. Thôi cái đĩa cuốn thì bọn mình gọi là mỗi cuốn sẽ có 5.000, thì 3 cái là 15.000. Tổng anh em ăn hôm nay đã đời cũng chưa hết 100.000 ở quán này đâu. Ok đấy, mà ngay Chắc không gần vậy? 30.000 đến 70.000 là 100. Xóa rồi. với quán nộm của cô ở đầu ngõ 18 Tôn Thất Tùng, tôi thấy xứng đáng 8 điểm. 8 đến 8 rưỡi. Rất là. Bởi vì thực ra là nó mát cho buổi chiều. Cái ngõ nó hơi bé một tí thôi nhưng mà mọi người cứ tranh thủ ăn nhanh thôi mà. Nên cô có cả bàn ở trong ngõ luôn. Và xung quanh trường thì có rất nhiều các ngõ nhỏ. Đúng các rồi. ngõ nhỏ đấy nó dẫn rất là sâu vào thì có rất nhiều quán các bạn có thể trải nghiệm xung quanh đây, mình thấy khá là buồn. Đúng rồi. Em thấy option là mặt đường cũng có, là vào trong ngõ sâu cũng có. Đấy. Xong từ ngõ này xuyên qua ngõ khác cũng có luôn. Thế thì tổng kết cho một cái hành trình food tour Đại học Y của bọn mình hôm nay em thấy là đủ món đấy chứ. Mặn có này, nước có, chè có này, cả đồ khô, nộm niếc đủ cả. Rất ngon. Mình biết là xung quanh đây còn rất nhiều thứ ngon nữa mà chúng mình chưa thử hết, như là xôi này, cháo này, hoặc là thậm chí cơm suất. Đấy đúng không? Có thể là chúng mình sẽ quay lại một lần nữa hoặc chúng mình sẽ đi sang một trường khác. Nếu rồi. như các bạn đã từng ăn những món gì ở đây rồi thì đừng quên là comment ở phía bên dưới nhá. Còn lại trường nào các bạn muốn chúng mình Đúng rồi. review đấy. Hãy suggest, Để comment. bình luận nha. Còn bây Nhưng giờ mà thì trường nào mà cái khu đi ăn uống của nó gần nhau một tí thôi. Hôm nay nóng quá, cái giờ này nó nóng rồi ấy. cảm ơn mọi người đã xem đến đây và mọi người muốn bọn mình đi tiếp trường nào thì hãy bình luận bên dưới nhá. Bye bye.